Tê Dung, một chàng trai trẻ thiện lương và ngay thẳng, nhưng tại chính nhà mình, những kẻ lạ mặt hung hãn đang đột nhập vào nhà. Tiếp đó, 누구세요? một cuộc tập kích không hề báo trước bỗng dưng ập đến. Nhưng mà danh tính của bọn họ, 박태준 씨, 당신을 강간 및 살인 혐의로 긴급 체포합니다. họ là cảnh sát thật ư? 변호사 선임할 수 있습니다. 지금부터 하는 모든 말들은 법정에서 불리하게 작용할 수 있습니다. Và cứ thế, khi còn chưa kịp hiểu chuyện gì đang xảy ra, thậm chí chẳng có lấy một cơ hội để ủng hộ thì gương mặt của Tê Dung 한강 피해자가 무슨 원한 관계가 있으신 겁니까? chỉ trong chớp mắt đã bị phơi bày trước toàn quốc. Và trong khoảnh khắc ấy, 소망단체 발견된 20대 여성을 살해한 유력한 용의자가 bị đóng lên mình cái mác kinh tởm, hiếp dâm, giết người, phân xác. Cuối cùng, tin tức ấy, ngay cả người bạn gái cũng đã hay tin rồi. 괜히 나 때문에 네가 고생이 많지. Lúc này, điều cô ấy muốn nghe nhất 미안해. không hẳn là một lời xin lỗi, 왜 나한테 이런 일이 생겼는지 나 잘 모르겠어. ngay cả lý do của mọi chuyện cũng chẳng biết. 다른 할 말은 없어? Nhưng dù cho tất cả mọi người 다른 하고 싶은 말 đều coi anh là kẻ giết người đi chăng nữa, 진짜 없어? thì ít nhất cô vẫn muốn được nghe. 수지야, 나 아니야. 나 진짜 아니야. Chính miệng Tê Dung nói rằng mình vô tội, và cuối cùng thì cô gái ấy cũng thở phào nhẹ nhõm. 그 말이 너무 듣고 싶었어. Và rồi, 밖에서 힘 닿는 데까지 도울게. nhờ nhân cách và lối sống ngay thẳng vốn có, những người xung quanh Tê Dung đều cố gắng dốc toàn lực thu thập manh mối để tìm cách minh oan cho anh. 아 그리고 영수증들은 내가 혹시 몰라가지고 주방 서랍에 다 모아놨거든. 거의. Hơn nữa, điều thực sự khó tin là hầu hết thời gian anh ấy chỉ dành cho việc hít thở và làm việc. 이걸 다 어떻게 했다? Ở mọi thời điểm, anh ấy đều có chứng cứ ngoại phạm rõ ràng. 우리가 이기겠는데? Ít ngày sau, phiên tòa xét xử chính thức bắt đầu. Với những bằng chứng hoàn hảo đó, 범행을 저지르고 시신을 토막내 유기하기까지 물리적으로 불가능합니다. cán cân có vẻ nghiêng về một phía khi Tê Dung không hề đủ thời gian để gây án. 이상입니다. Tiếp theo, phần trình bày của công tố viên bắt đầu. 저 역시 피고가 얼마나 성실한 청년인지에 대해서는 이의가 없습니다. Anh ta có vẻ sẽ gặp bất lợi gì, 그래서 저는 개인적으로 nhưng sao vẻ mặt anh ta, 피고 박태중 씨가 무죄였으면 좋겠습니다. sao anh ta lại bình thản đến như vậy? 이 무죄라고 생각하는 제 마음에 걸리는 지점 몇 가지만 피고가 해소시켜 주시면 감사하겠습니다. 그래 주실 수 있나요? 네. Và rồi, 자, 첫 번째 의문점입니다. ngay từ đầu, 피고가 피해자의 집에 배달을 갔다는 사실입니다. như thể một quả bom vừa được ném xuống. 물론 뭐 무작위로 배달하다 보면 피해자의 집에 배달 갈 수 있습니다. 같은 행정구역에 살고 있으니까요. Hơn thế nữa, 근데 제가 궁금한 건 바로 배달 시간입니다. mối liên hệ về mặt thời gian ấy, 피해자의 집에 오토바이가 도착하고 다시 출발하기까지 이 대략 7분 정도가 소요되었는데요. 여기 보시면 3층에 비대면 배달 완료라고 기록되어 있는데 khoảng trống trong khoảng thời gian đó, 근데 이게 7분이면 좀 길지 않나요? chẳng phải quá đáng ngờ hay sao? Và rồi, trong khoảnh khắc hồi tưởng lại thời điểm ấy, 아 녹보수. 그러니까 녹보수라고요. 반양지 식물인데요. 그러니까 햇빛을 많이 받으면 안 되는 식물이거든요. 근데 그때 저 건물에 자리를 잘못 잡은 녹보수 화분이 하나가 있었는데 그래서 제 생각에는 자리를 좀 옮기고 영양제를 주면 좋겠다 싶어서 그때 제가 메시지를 좀 남기고 오느라. khó khăn lắm mới đưa ra được chứng cứ ngoại phạm. 자, 다음 질문 드리겠습니다. Nhưng cuộc công kích của công tố viên 저희가 피고의 행적을 따라가 보다가 이런 장면을 하나 찾았는데 thì dường như mới chỉ bắt đầu từ đây. 저기 젊은이 나 좀 도와줄래? 아 제가 저 때 저기서 족발 배달을 하고 있었는데 그때 어떤 할머니가 저한테 짐 좀 옮겨달라고 부탁을 하셔가지고요. Rõ ràng, ban đầu chỉ là một hành động xuất phát từ thiện chí, 혹시 이 가방인가요? 예, 그랬던 것 같은데. nhưng vấn đề nằm ở chỗ 이상하네요. 이 가방은 chính chiếc vali mà anh đã giúp đỡ bà cụ 시신이 유기된 장소 근처에서 발견된 가방입니다. 감식 결과 저 캐리어로 토막 사체를 옮긴 것으로 확인되었습니다. lại trở thành nơi cất giấu một thi thể không còn nguyên vẹn bên trong. 이의 있습니다. 예, 동의합니다. Thế nhưng, 단지 캐리어 가방의 색깔이 비슷하다는 이유만으로 피고가 사체를 옮겼다고 말하기에는 무리가 있습니다. phần biện hộ cho chứng cứ đó, CCTV에 피고가 캐리어를 옮기는 장면은 딱 저 장면뿐입니다. chính anh là người đã làm việc đó sao? Bởi vì ngay lúc này đây, Tê Dung lập tức rơi vào trạng thái hoảng loạn. 박태중 씨, Một câu hỏi chiếu tướng đầy hiểm hóc 왜 피해자 핸드폰을 갖고 있었냐? để dồn anh đến đường cùng. 핸드폰이요? 아니요, 저는 핸드폰 안 갖고 있었는데요. 그런가요? Lập tức, một bằng chứng hoàn toàn trái ngược với lời khai của anh đã được đưa ra trước tòa. Vào ngày xảy ra vụ án, phía sau Tê Dung, khi anh đang ăn tạm bữa bằng cơm nắm, một hồi chuông điện thoại vang lên. Sau đó, 여보세요? 여보세요? 다행이다.
핸드폰 잃어버린 사람인데요. Chính lòng tốt thoáng qua trong giây phút ấy. 어디 계세요? 아, 엄마가 갑자기 몸이 안 좋으셔서요. 터널 안에 보시면 비상 전화함이 있거든요. 거기에 전화기 놔두고 가주실 수 있을까요? Có lẽ anh chẳng bao giờ ngờ rằng khoảnh khắc ấy lại trở thành bước ngoặt thay đổi hoàn toàn cuộc đời mình. 아 저거는 Thế nhưng dù lúc này có hối hận đến đâu, 저때 뭐 밥을 먹는데요. 그 뒤에서 핸드폰이 막 아까 제 주웠거든요. 그래서 저 바로 다시 돌려줬는데요. dù có lên tiếng giải thích thế nào đi chăng nữa, 가져다 준 곳이 저곳인가요? từng mảnh ghép của bức tranh 예 맞아요. 이 사체가 유기된 장소에서 불과 몇십 미터 떨어진 곳에서 피해자의 핸드폰을 누구에게 돌려줬습니까? mang tên sát nhân phân xác Park Tae Jung 모르겠는데요. 그러니까 đang dần được giáp lại hoàn chỉnh. 만나지를 못했어요. 그러니까 왜 이렇게까지 거짓말을 합니까? 아니요 저 거짓말 아닌데요. 이거 진짜인데요. 지금 보시는 저 좌표는 바로 살해당한 피해자의 핸드폰 GPS 좌표입니다. 피고 박태중의 동선과 거의 완벽하게 일치하고 있습니다. 저건 돌려준 게 아니라 꼭 하중이 들고 다닌 것 같지 않습니까? 그거까지는 제가 잘 모르겠는데. 잘 모른다고 하니까 하나 더 보여드리겠습니다. Cứ như vậy, cán cân vốn tưởng đã nghiêng sẵn ấy 저희가 탐문 수사 중에 피해자가 살해당한 곳으로 추정되는 곳이 발견되어 긴급 현장 감식을 진행했습니다. 그리고 본 재판 직전 그 결과를 전달받았습니다. bắt đầu sụp đổ hoàn toàn. 피해자는 자신의 집 같은 건물, 다른 층에 비어 있는 집 욕실, 바로 저곳에서 참혹하게 토막 살해를 당했습니다. Mọi thứ diễn ra như thể đã được dàn dựng sẵn. 피해자의 몸 안에서 범인의 것으로 추정되는 책을 발견했습니다. Quả thực là từng chi tiết một đều đang đẩy Tae Jung thẳng vào vị trí của kẻ hung thủ. 결과지에 누구의 정액이라고 되어 있는지 Thậm chí, 직접 읽어주시겠습니까? công tố viên còn tung ra chứng cứ then chốt. 아니 Xác suất đó là của Tae Jung lên tới 58.000%. 나 Giờ đây, điều duy nhất anh có thể làm 아닌데? chỉ là 아니 나 아니라고! những tiếng gào tuyệt vọng giữa phòng xử án. 피해자에게 일말의 죄책감이 아주 조금이라도 있다면 지금이라도 얘기해 주세요. 왜 그랬는지. 저 형사님 나 아니거든요. 자중하세요. Chưa dừng lại ở đó. Với người đã bị nghiền nát hoàn toàn, 아, 아까 công tố viên lại còn 피고가 말한 그 화분 tàn nhẫn đóng đốt chiếc đinh cuối cùng. 그 처음부터 없었다는데 화분 키우는 사람도 없었고 뭐 상상 속의 화분 뭐 그런 겁니까? Vậy thì hạ màn luôn đi chứ. Đó thực sự là một thất bại vô cùng đau đớn. Và cứ thế, anh Park Tae Jung đã bị tống thẳng vào tù. Nghiệt ngã hơn, phòng giam anh chuyển đến là nơi giam giữ kẻ thù ác nguy hiểm nhất, là phòng giam có đế ốc Su ở đó. 몇 년 받았노? Chưa hết, 벙어리가 bản án dành cho Tae Jung 무기징역이요. là vô thời hạn. 뭘로? Phải chăng 와, 부끄럽나? dù ở bất cứ đâu, 기집 다 먹고 잘라가 버렸다 말하는 게 kể cả có là trong tù đi nữa, 저는 người tin vào lời của anh ấy 전 안 했는데요. vốn không hề tồn tại. 자주 보자. 이 80이 Mọi thứ tiếp diễn trong tuyệt vọng. Ngày qua ngày trôi qua như địa ngục, với những trận đánh đập không hồi kết. Và rồi, một tin tức khác còn kinh khủng hơn địa ngục 제가 갔을 땐 이미 bất ngờ ập đến. 너무 늦었습니다. Người duy nhất còn ở lại trên thế gian, luôn đứng về phía Tae Jung, lại chính là cậu em trai vừa qua đời. 도움이 못 대피합니다. Trong vỏn vẹn 2 tháng ngắn ngủi, gần như mọi thứ trong cuộc đời Tae Jung đã bị tước đoạt sạch sẽ. The darkness swallowed must bring me into this. Trong nỗi tuyệt vọng cùng cực ấy, anh đã quyết định đi theo em mình. Nhưng chớ trêu thay, ngay cả cái chết, ông trời cũng không cho phép anh thực hiện. 저 친구는 저번에도 본 것 같은데. 아, 말도 마세요. 이번 달에 벌써 3번째입니다. 쉽지가 않네요. Cứ như thế, khi Tae Jung gần như đã là một cái xác không hồn, một người đàn ông lặng lẽ tiến lại gần. 그러고 보니까 여기서 복사해라는 지도 벌써 Ngay cả với anh ta, 15년이 흘렀네요. dù là tù nhân như bao kẻ khác, 그런데도 아직도 적응이 잘 안 돼요. 시간이 꽤 필요할 겁니다. 여기 들어올 때 느끼는 충격과 공포감, 비참하고 억울하고 화도 나고 나도 처음 몇 달간은 숨도 잘 안 쉬어지더라고요. nhưng đó là lần đầu tiên kể từ khi rơi xuống đáy địa ngục. 그렇지만 살아야죠. 살아내야죠. Tae Jung nhận được một chút an ủi. Và rồi, những giọt nước mắt mà anh kìm nén bấy lâu cuối cùng cũng vỡ òa.
이미 죽었다고 생각해요. 그리고 지금 살아있는 건 하나님이 보너스로 주신 거라고. Như vậy, 살아있어야만 할 수가 있어요. 그게 후회든 반성이든. từ những lời khuyên mà anh được nghe, 살면서 후회됐던 일을 한번 해보세요. một lần nữa, 공부를 안 했던 게 후회가 되면 원 없이 공부를 해보고, anh bắt đầu được đánh thức. 운동을 게을리했으면 운동도 열심히 한번 해보고, Tất cả những gì nhìn thấy trước mắt, anh đều học, không bỏ sót bất cứ điều gì. 그렇게 하루하루 정신없이 바쁘게 생활하다 보면은 Từng ngày trôi qua, 도저히 감당할 수 없을 것만 같았던 그 많은 세월들이, không lãng phí dù chỉ một giây, 그 무서웠던 시간들이 어느새 발밑에서 조용히 지나가고 있을 거예요. ban đầu mọi thứ còn vụng về, xa lạ đến lạ thường. 시간은 당신이 생각하는 것보다 훨씬 무서운 놈이에요. Nhưng càng để thời gian tôi luyện, 절대 시간과 맞서 싸우려들면 안 돼요. Tê Dung 2802 ngày càng trở thành một con người khác. Dần dần, những nắm đấm bắt đầu hiện diện. Những chứng chỉ kỹ thuật quốc gia dần chất đầy cả một chiếc giỏ. Cùng thời điểm đó, ở một nơi nào đó tại Seoul, 저한테 전화 주시면 아주 잘하신 일이에요. nguồn cơn của toàn bộ bi kịch này, 병원에만 골든타임이 있는 게 아니거든요. kẻ đứng sau ván cờ độc ác ấy, 처음부터 없던 일로 만들어 드리겠습니다. 일종의 경호라고 생각하시면 됩니다. đang âm thầm dựng nên 우리 경호 다 끝나면 회장님이랑 저는 둘 다 만 친구가 되는 겁니다. một bi kịch tàn nhẫn khác. Vài tháng sau đó, Tê Dung đã chuyển sang làm phụ tá trong trại giam, 먹어요. được giao tư vấn cho một phạm nhân mới vào trại. 여기가 낯설죠. Thế nhưng 나는 죄가 없어요. cảm giác déjà vu bất chợt dâng lên. 그러니까 제가 하고 싶은 말은 그날 핸드폰 찾아주러 공원에만 안 갔어도 Một câu nói quen thuộc đến giận người 이런 일은 안 일어났을 거예요. bỗng dưng vang lên, 핸드폰이요? lặp lại tương tự chuyện đã xảy ra với Tê Dung. 누가 나한테 계획적으로 죄를 덮어 씌웠다고요. Một nạn nhân khác của vụ giàn dựng. 핸드폰을 주었는데 가져다 주면 살해하겠다고 했어요. 저 있는 대로 가져다 주시면 안 될까요? 사례금 30만 원 드릴게요. Từ số tiền liên quan 근데 그게 CCTV에 찍혀서 결정적인 증거가 됐어요. cho đến chứng cứ then chốt. 내가 알지도 못하는 의신초라는 곳에서 내 물건이랑 지문이 나왔고요. Mọi chi tiết đều trùng khớp đến từng chữ. 근데 전 진짜 거기가 어딘지 몰라요. Đó là một thủ đoạn y hệt nhau. 나는 확실한 알리바이가 있었어요. Thậm chí, 근데 어떤 국선 변호사 한 사람이 도와주겠다고 찾아왔는데 sau khi thua kiện, người tiếp cận anh ta đầu tiên chính là vị luật sư công 잘 ấy. 나가는 사람은 아니고요. Những hy vọng cuối cùng mà anh ta từng gửi gắm 기록이 없대요. 기록이. đều biến mất không để lại dấu vết. 그 씨발 새끼 그 새끼도 한 패인 게 틀림없어요. 혹시 모르니까 절대 다른 사람들한테는 얘기하지 말고요. Câu nói ấy, 오늘요. thậm chí 오늘 시골에 있는 엄마가 자살을 했대. cả cái chết đầy nghi vấn của người thân, sợi dây cứu sinh cuối cùng. 자살하면 구원 못 받는다 그랬는데. 그러니까는 절대로 어리석은 짓 하지 말라고 마지막까지 신신당부하던 엄마가 자살을 한다고요? Tất cả 나는 절대로 안 속아요. 절대로 안 속아요. 절대로 안 속아요. như một bản sao y nguyên. 절대로 안 속아요. Và rồi, ngày hôm sau, 저 붙어 있어. người đàn ông ấy đã đi theo mẹ mình. Thực ra, Tê Dung cũng hiểu rõ, nếu như ông trời từng cho phép, anh đã sớm chịu chung số phận ấy. Ngay khoảnh khắc đó, người đầu tiên Tê Dung nghĩ đến, 신입 재소자 한 명이 자살을 했어요. anh lập tức yêu cầu được gặp tên luật sư công đầy dạy vấn đề ấy. 그 얼마 전에 변호사님이 도와주려고 했었던 그 사람 기억나요? 진짜 안타까운 일입니다. 제가 그러지 말라고 도와주러 간 건데. Hắn vẫn tiếp tục màn diễn giả tạo đến ghê tởm, 시골에 계신 어머니가 자살했다는 소식 그 당신이 직접 전달했나? cho đến khi câu hỏi thẳng như búa giáng được ném ra, biểu cảm của hắn ta đổi chiều trong tích tắc. 확보했다는 증거 없지. 찾아갔을 땐 이미 늦었다고 또 그렇게 얘기했냐? 없구만 증거. Bộ mặt thật giận người ấy 너 나한테 거짓말했네. bắt đầu lộ ra rồi. 우리 다시 하는 거 아니지? 누가 죽였어? Và cuối cùng, cơn phẫn nộ bị kìm nén suốt bấy lâu đã thực sự bùng nổ. 됐어요. Nhưng mà 왜? 벌써 몇 년이나 지났는데 아직도 억울해? dù có bị khiêu khích theo cách nào đi nữa, 그래.
당신 말대로 이 모든 게 다 가짜라고 쳐보자고. 누군가가 죄를 뒤집어 씌우기 위해서 일부러 핸드폰을 가져다 놓고 카메라에 찍히게 하고 증거를 없애기 위해서. 여기 있었네. Dù sự thật rốt cuộc là gì, 동생까지 죽여버렸다. 그래서 뭐가 달라지는데? thì ở nơi này, điều duy nhất Tề Dung có thể làm 아니 이 정도 시간이 지났으면 그냥 안 했어도 했다라고 생각하는 게 좀 편하지 않아? là không thể làm gì cả. 밖에서나 살인이 범죄지 여기서 나는 계급장 같은 거잖아. 아니 따지고 보면 네 동생은 너 때문에 죽은 거 아니야. 왜 람타스레 이 씨발 새끼가. 태진이, Ban đầu, gã luật sư trông có vẻ rất hiền lành ấy, 네가 죽였냐? 그래 내가 죽였어. hóa ra lại chính là con quỷ đội lốt người. 넌 내가 씨발 어떻게든 죽인다. 이 개새끼야. À không, 이 안에서 이거 어떻게? phải nói là 내가 어드바이스 하나 해줄까? 유서 써놓고 목을 한번 매봐요. 혹시 알아요? 재수사 해줄지? ngay cả Satan cũng phải chịu thua trước mức độ độc ác ấy. Và rồi, kể từ giây phút này, khi đã thấu tỏ mọi sự thật, mục tiêu sống duy nhất của Tề Dung 왜 람타스레 이 씨발 새끼가. không gì khác 넌 내가 씨발 어떻게든 죽인다. chính là báo thù. Điều kiện tiên quyết cho tất cả chính là vượt ngục. Phía sau sự thật bị che giấu, 조가 깨졌습니다. 총수가 필요할 것 같습니다. trên cả tội ác kia tồn tại một thế lực khổng lồ. 네 진짜. Bản báo cáo đã trở thành mệnh lệnh 예, 알겠습니다. được ban xuống. Đến một con quỷ khác, ở diễn biến khác, nhóm của Đế ốc Su không hề hay biết gì. 가서 좀 맞자. Ngày thường vẫn tiếp diễn như vậy, 싫은데. trong khi Tề Dung của hiện tại 잘못 들은 거 아니지? đã không còn là Tề Dung khi xưa. 앞으로 나 건들지 마라. 죄송합니다. Như vậy, kể từ đây, kế hoạch vượt ngục chính thức bắt đầu. 탈출에 필요한 사복. Anh tựa như Michael Scofield trong Prison Break. 탈출에 필요한 열쇠. 교대 시간 3시 30분. 늦어도 30분에 출발해야 된다. 외부 출입구가 있는 B구역. 간수들의 눈을 피해 B구역으로 가는 방법. 환풍구. Với chấp niệm trả thù mãnh liệt, 면회 마감 시간 4시. từng bước chuẩn bị được tính toán vô cùng chi tiết. 4시. 십자지 차량 도착. 4시까지 나가야 된다. Bước vào giai đoạn thực hiện theo kế hoạch. Lợi dụng bồn hoa và chậu cây thường chăm sóc, anh âm thầm tạo ra bản sao chìa khóa. 생각보다 일찍 도착하셨네요. Nhưng không ai ngờ rằng một mối đe dọa khác cũng đang từng bước đến gần. 백신 접종 1차 250명분입니다. Tiếp đó, 수감번호랑 성함 말씀해 주세요. 280이 박태중입니다. sau khi mục tiêu được xác nhận, dưới vỏ bọc của một mũi vaccine, thứ thực chất là thuốc chuột, đã được tiêm thẳng vào người anh. 30분 남았다. 30 phút đó không phải là cuộc vượt ngục mà là đồng hồ đếm ngược của tử thần. Nhưng Tề Dung, người không hay biết điều gì đang chờ đợi mình, vẫn hành động theo đúng kế hoạch. Bước đầu tiên chính là cố ý gây rò rỉ điện. 뭐 누전인 것 같으니까 내가 나가볼게. Và rồi, anh thành công lấy được thẻ ra vào. Sử dụng chiếc chìa khóa đã được sao chép từ trước. Mọi thứ diễn ra thật trơn tru. 탈출에 필요한 사복. Tề Dung di chuyển sang kho đồ thường phục. Tiếp đó, bên ngoài lớp đồ thường phục, khoác lớp quần áo tù nhân. Nhưng khi tiến hành giai đoạn tiếp theo, tác dụng của thuốc đã bắt đầu phát huy. Cùng thời điểm ấy, một chiếc xe tiến thẳng vào trại giam. 야, 문 열어, 문! Đến mức ngay cả các cai ngục cũng phải run sợ khi nhìn thấy thân phận của ông ta là gì. 수영이, 지금 밖에. 아, 다음에 얘기해. 아, 그게 아니라. 언제 알고 다음에 얘기를 해? Chính là trưởng cục cải quần. 다들 나가 있고 넌 여기 좀 앉아. Nghịch lý ở chỗ 야! 나가 있어! 나가서 커피 한 잔 드시고 오세요. một nhân vật quyền lực đến vậy
알겠습니다. lại dùng tín ngữ với một chàng trai trẻ. 여기 이분이 뭘 지시하든 무조건 수용해. 알았지? 네? 자 그럼. 여기가 우리나라에서 흉악범이 제일 많다면서요. 예, 그럼 누구신지. 누구처럼 보여요? 또 외람되지만은 저희 교정본부장님과는 어떤 관계신지. 아무 사이 아니에요. 잘 몰라요 나도. 아니 그게 무슨. 교정본부장은 잘 모르고 본부장 임명시킨 사람이랑 친구예요. 내 친구가 좀 많아서. 여긴 어쩐 일로? 말끝을 계속 흐리시네 근데. 어린 친구한테 존대하기가 좀 그런가? 본부장님이 뭐라 했는지 기억나죠? 뭐 극중에 잘 모시라고 하였습니다. 아닐 텐데. 무엇을 부탁하든 다 수용하라고 말씀하셨습니다. 부탁도 아닌데. 네, 지시하든이라고 말씀하셨습니다. Và thân phận thật sự của hắn, 이건 봐봐요. tầng trên đỉnh kim tự tháp quyền lực của Hàn Quốc, 너무 재밌을 것 같지 않아요? 아 선물. đỉnh cao của chủ nghĩa tư bản. 요즘 그거 한 개에 한 2억 하려나? 이거 잘 마무리되면 5개 더 줄게요. 뭐요? Và rồi, 뭘 고민해요? kẻ thao túng mọi thứ theo ý mình. 아, 싫으면 지금 얘기해요. 이 자리에 후회 만져서 그 사람이랑 다시 얘기해야 되니까. 아니 제가 Chủ mưu đẩy Tê Dung vào địa ngục. 제가 뭘 어떻게 하면 되겠습니까? Thủ lĩnh của lũ quỷ dữ chính là Johan. 이제야 말이 통하네. Sau đó, 그 파일 맨 뒷장에 나와 있는 조건에 맞춰서 외부 추적 내보내세요. 뭐 폭력, 살인, 강도 적절히 잘 섞어보세요. chỉ vì thú vui bệnh hoạn của bản thân. 소장님 눈 밖에 나는 사람 보내도 좋고 게임은 다채로울수록 재밌으니까. Một lần nữa, một điều gì đó kinh khủng 대답! đang được hắn bày ra. 예, 지시하신 대로 하겠습니다. 예, 들어가십시오. Song song với đó, Tê Dung vẫn liều mạng tìm đường trốn thoát. 간수들의 눈을 피해 B 구역으로 가는 방법. 한풍구. Kế hoạch đã bước vào giai đoạn cuối, cũng đồng nghĩa với việc tác dụng của thuốc đang tiến sát ngưỡng nguy hiểm. Cứ thế, ngay trước giai đoạn quyết định, bằng sự nhanh trí trong gang tấc, 242번 신분증 찾아가세요. 아 예. không một ai dám tưởng tượng tới. Bước qua cổng chính, một cách đường hoàng, anh bước thẳng ra ngoài. Đúng vào lúc ấy, ngay trước vạch đích, tác dụng của thuốc chạm tới ngưỡng chết người. Và liệu rằng số phận của Tê Dung rồi sẽ đi về đâu? Bộ phim được giới thiệu hôm nay phát sóng trên Disney Plus thuộc thể loại giật gân, tội phạm, tâm lý, The Manipulated, trò chơi thao túng, chắc bút bởi bàn tay tài hoa của biên kịch Oh Sang-ho. Tác phẩm được tái sinh thành một series với thế giới quan mở rộng hơn rất nhiều. Một người đàn ông bị hủy hoại bởi oan khuất, đối đầu với kẻ đứng sau mọi sợi dây thao túng số phận. Một nhân vật méo mó về nhân cách đến giận người, tiếp nối dòng chảy những series phim chất lượng cao của Disney Plus, chẳng hạn như Casino, The Worcester Evil hay Low Life. Mỗi lần ra mắt một tác phẩm mang màu sắc riêng, Disney Plus đều cho thấy sự đầu tư bài bản và tay nghề vững vàng trong việc tạo ra những trải nghiệm giải trí chất lượng. Kỳ vọng đặt ra là rất lớn. Và bộ phim một lần nữa chứng minh đẳng cấp khi mang đến trải nghiệm căng thẳng, nặng đô và cuốn hút đến mức quên cả thời gian. Do đặc thù của video giới thiệu chỉ có thể tóm lược một phần rất nhỏ nội dung, nên mặc dù có rất nhiều tình tiết đắt giá nhưng đành phải nuốt nước mắt lượt bỏ trong video này, nên cực kỳ khuyến khích các bạn hãy xem trọn bộ để có những trải nghiệm trọn vẹn nhất. Đặc biệt, trong toàn bộ mạch phim, các bạn sẽ được chứng kiến sâu hơn câu chuyện của Johan, được khắc họa vô cùng thuyết phục qua diễn xuất đỉnh chóp của Do Kyung Soo. Từ tập 5 trở đi, bộ phim còn bổ sung yếu tố đua xe đầy kịch tính, đầy cao nhịp độ và cảm xúc, hứa hẹn trở thành điểm bùng nổ khiến người xem không thể rời mắt. Và đây là video giới thiệu The Manipulated ở các tập 1, 2, 3 và 4. Xin phép được kết thúc tại đây. Cảm ơn mọi người đã theo dõi. Xịn Movie xin chào. Video đến đây là hết rồi. Nhớ bấm đăng ký và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những điều hay ho tiếp theo nhé. Hẹn gặp bạn ở video sau.